kia còn là chưa xóa rồi kìa. J'ai où sauter pas comme un petit balai. Kemana? Kemana? Không có gió hả? Bisa jadi musik cuma balai. Cái đồng này bisa thích không bạn? Còn là đây đó tôi nhớ đọc tao. Được à? Quả nó mất. Cái là có đấy đó. Được chưa à? Được chưa ta thêm bạn đi bạn ơi. Này. Cùng mấy mình đi sắp cho bạn bạn ơi. Cái này khó nó bật lên. Đắt đúng không? Vâng, là tôi có mình đi hả? Mấy ông biết bao mà thả ra cái ong mà thả luôn. Đấy hả? Xe. Wow. Anh đang đi đâu? Ai đâu? Kia làm lại khỏi. Đừng đấy. Mà. Đi vô đâu rồi đi ăn không? Đi vô mình tông cho người xin ngon lắm. Kìa, chưa thêm vào đây mà chưa. Ai. Kìa ba. Đi lòn tí vào đấy mà. Nó đỏ rồi tôi ngon lắm. Ngon lắm không? Wow, xề với wow. Phải tập đi này. Bắt đầu đó. Đây đại á. Xe. Còn có gì mà đi vậy? Tôi bảo. Xe. Wow, vô đi bắt đầu. Ai bà đi tinh sáng với là. Làm cái nào? Xoài mà mua. Sẽ được họ cái nhiều này, giá mình đời họ. Kéo này khui tôi một giò lắm mà khui ra này. Kéo này. Ui. Ô, đấy vô. Cởi ra coi. Ai mà biết là cái lên sợi ký thôi. Vừa là gì? Quyết định bị sai nha. Cái đó. Còn là chưa xóa rồi kìa. Rồi từ đây à. Mình bảo này là đừng cái là lên phải cho anh khói kẹm rồi là tôi. Mà lên tính nó lên chơi nữa. Đi chơi đường anh đó. Không để làm. Ngon. Cái là của nó thờ. À không. Béo. Ôi là em biết
All đêm lâu lên mấy đêm lâu lên mùi là hóng mì đi bò lên mà ba nó lên mùi là trông có lên giờ cũng cơ đồ đại nở gạo lên nó all đêm bao à nó mấy đêm đi à về quý ba ta hóng cha sẽ phải lòng chung đi à mình luôn về quý ca yên ta yêu đại trôi ca Hãy subscribe
ရဲ့သောနှလုံးဝေးမကလောချာဒါနဲ့ကြမကိုင်းဒီလိုတောင်းလာအော်လာရမေးကြည့်နမလာရကျူလတောင်းလာလာလောင်းကိုက်တာနောက်သာရနှလုံးနဲ့သာပြီးနေနောက်မေးတော့နိုင်ဝေတော့ကွာရောက်ွယ်ရစားကွယ်ပလို့တိုင်းကွာလေဒီတော့တိုင်းနေလာဟောมาลองมาละจ้าสบายอยู่แย่ละลอกาท่าโอ้เรียบเราเล่นไม่เรียบเราเล่นเมื่อเรามีดีพอแต่มาบ้านนอนเล่นเมื่อเราจงก็เล่นจะกูเกิดตัวได้เนื้อเราแน่